Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bếp Củi TV. Hôm nay hai mẹ con mình vào bếp và xin giới thiệu các bạn một món rất quen thuộc với mọi người, đặc biệt là các bạn trẻ yêu thích ẩm thực Hàn, đó là món mì cay Hàn Quốc. Sẽ bao gồm những nguyên liệu chính như sau. Ở đây mình có 5 con mực ống, 5 con tôm, 100g thịt bò mình đã cắt sẵn rồi, 50g mọc sống á, mì gói Hàn Quốc không gia vị. Nếu mà mình không có mì này thì mình nấu mì gói khác cũng được, mì gói thường cũng được nhá, nhưng mà có cái mì này thì nó ngon hơn. Ớt bột Hàn Quốc. Đây là tương nha, tương Hàn Quốc. Một dĩa kim chi này, một bó kim châm, một cái bắp cải xanh, một cái bắp cải trắng với mấy củ rau thơm, mấy củ tỏi nữa nhá. Bây giờ đầu tiên là mình cắt bông cải, mình ngâm nước muối nha. Mình cắt đôi ra vậy, mình cho thau, mình ngâm một cái thau nước muối này. Cái này mình ngâm 10 phút nha. Kế tiếp là mình cắt kim châm luôn. Kim châm mình cắt xong mình lát nữa mình bẻ từng bẻ ra. Mình cũng ngâm nước muối luôn đi nhá, ngâm chung với nó luôn đi cũng được. Bây giờ mình kế tiếp này cắt bắp cải. Bắp cải này có thể mình làm bắp cải tím cũng được, mà bắp cải trắng cũng được ha. Mình cũng tiếp tục đi ngâm nước muối luôn nhé. Mọi thứ rau quả mình đều ngâm nước muối hết. Bây giờ kế tiếp là mình cắt mực ống này. Ống này tuy nó nhỏ nhưng mà nó tươi, thì mình cắt làm 3 thôi. Đó, cắt nó làm 3 thôi, không là nó nhỏ quá. Đấy ha. Có nào nhỏ mình cắt làm đôi. Bây giờ mình viên cái mọc này ha. Viên cho nó tròn tròn lắm, mình để vào tô cho nó nhìn thấy cho nó ngon ha. Mình cứ viên tròn tròn vậy, lát mình để vào tô nhìn nó tô của mình nó đẹp, nhìn nó hấp dẫn ha. Cái mọc này ăn cũng ngon. Thay vì người ta làm xúc xích lạp xưởng gì đó thì mình lại làm viên mọc, hoặc là người ta làm bò viên hoặc cá viên, tùy theo sở thích mỗi người. Này kim chi này là ở nhà mình làm ha, làm sẵn là mình lấy ra mình ăn thôi. Giờ kim chi mình cắt nhỏ thôi, cắt ngắn ngắn vậy này. Như vậy là cái gốc này mình quăng đi ha. Mình bắt nồi nước sôi, chờ nước sôi cái mình cho cái mực ống nó vào ha. Mình luộc đi, mình luộc cho nó vừa chín tới mình mới vớt ra. Mọi người thấy mực mình luộc nó trắng không? Nó nhỏ nhưng mà nó tươi. Nó vừa chín tới là mình vớt nó ra nhé. Rồi mình dùng cái dĩa này, mình vớt nó ra. Kế tiếp là mình luộc mấy con tôm xuống luôn. Rồi tôm chín tới mình vớt nó ra. Kế tiếp là mình cho mấy viên mọc vào đây luôn. Mình trụng cho nó săn cái thịt lại, chín lại luôn. Rồi cái viên mọc này mình cũng cho nó chín tới luôn nhé. Rồi nó cũng chín tới rồi mình tắt bếp đi nhé. Như vậy là mọi thứ mình đã trụng chín hết rồi. Chỉ còn bò là lát mình cho tái vào là chín thôi nhé. Mình bắt một cái nồi đất này này. Mình cho tí xíu dầu ha. Và cho tỏi vào đây. Mình xào. Mình phi cái tỏi cho nó thơm nhé. Khi tỏi nó thơm vàng rồi á là mình cho một nửa kim chi vào đây. Nhớ mình đừng có lấy nước. Rồi xào. Mình xào cho kim chi nó thơm ha. Xong mình đổ nước vào. Mình đổ nửa lít nước. Đậy nắp lại ha. Mình chờ cái nồi mình nó sôi. Wow, cái nồi mình đã sôi rồi. Bây giờ mình cho một muỗng ớt Hàn Quốc, một muỗng tương ớt Hàn Quốc, muỗng cà phê nha mọi người. Rồi, đúng một muỗng. Rồi, mình cho một muỗng bột nêm, muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng đường, muỗng cà phê á. Bắt đầu mình nêm lại thử coi cái nước nó vừa chưa ha. Chợ những cái nồi nước của mình hấp dẫn quá mọi người ơi. Chưa cho gì hết mà nhìn nó đỏ. Này người nào ăn cay thì thích ăn cay nữa thì cho thêm, mà còn không thì cho giảm bớt lại nhé. Wow, cái nước mình nó ngon quá. Cay cay chua chua. Này là mình chia ra một nửa thôi nhé.
Cho một ít bông cải vào đây. Một phần mình cho vào đây để cho nó chín này. Cho một ít thịt bò vào đây. Bò tái lại, bò mình cắt nhỏ. Mình cho một bên này. Xong rồi mình lại cho mì gói cho vào đây, cho nó sôi, cho nó chín nha. Kế tiếp là mình cho 2 viên mọc vào đây. Cái mì này mình phải cho mấy phút nó mới chín được nhá. Mực và 2 con tôm vào đây. Nấm kim châm, thêm một ít kim chi trực tiếp ở ngoài luôn nhé. Kế tiếp là mình cắt một ít hành hẹ vào đây. Như vậy là cái nồi mì cay của mình đã xong rồi đó. Cái này làm một phần người ăn nhá. Đó, tôm này, nấm kim châm của mình này, đó, mì Hàn Quốc này, mực này, thịt bò. Rồi cắt. Mình tính cắt thêm một lát ớt nữa mà thôi, cay lắm rồi, bỏ lên cho nó có màu thôi chứ còn cay lắm. Như vậy là mẹ mình mới thực hiện xong món mì cay Hàn Quốc như vậy. Bây giờ mời mọi người cùng thưởng thức với hai mẹ con mình nha. Đầu tiên mình gắp cái miếng mì này coi này. Wow, trộn với cọng mì ngon quá, Ngon. đã lắm. Nó cay cay, chua chua. Cái nước mì ngon. Mì ngon. Thì đã ăn cho mọi người coi chứ đúng là mình phải chơi lâu này mà. Một ống giòn, ngon. Hương đi, nhỏ nhỏ vậy thôi. Thơm ha. Rồi cái tô mì Bông cải, nhà mình mấy con nhà mình thích lắm, nhất là con gái Úc nhà mình khoái cái món này lắm. Hàn Quốc á, có rất là nhiều món ngon các bạn. Không phải món nào mình cũng thích đâu, nhưng mà riêng món này thì ngon thiệt. Nó có chua ngọt theo cái kiểu của Á Đông mình ha. Cái mì Hàn Quốc này cũng gần như là món lẩu Thái. Nó cũng cay cay chua chua này. Ở Việt Nam thì có Nó gì? tôm mực đầy đủ vậy. Mình có lẩu mắm. Mắm á. Lẩu mắm nó cũng có tôm. Cay vậy. Rồi nó có tôm, có mực vậy. Như vậy đó. Cái cọng mì này khá ngon đấy bạn. Các bạn nên tìm mua ở ngay siêu thị á, bán rất là phổ biến. Nếu mà mình cảm thấy không có thì mình mua mì khác nhà mình cũng được. nó hơi uổng. Mì kia nó có gia vị. Mình nên mua cái mì này ngon hơn. Và con tôm. Ăn thử tôm này. Tôm này gọi là tôm gì? Tôm bạc à? Tôm bạc. Đẹp quá ha. Tôm này vừa rồi này. Ăn mì cay là tôm này là ngon rồi. Tôm ngọt lắm. Ngon. Để cả vỏ không á. Nào rồi. Giòn. Cái vỏ nó giòn. Mà nó ngon ha. Kim chi. Kim châm. Kim châm đúng không? Kim chi này đó. Kim chi mình để vào kim chi này. Ở đây có nóng nó ngon lắm. Nó là một cái Thơm gừng đó. nó là một cái nguyên liệu rất là quan trọng cho cái món này nha các bạn. Kim châm. Mẹ mình có làm một cái clip dạy về kim chi này các bạn. Cách làm nó rất là đơn giản. Các bạn có thể tham khảo ở trên kênh của mình nhé. Mình có để link ở dưới đây nhé. Qua. Kim chi này mẹ làm khi nào? Hôm qua hả? Làm hôm qua. Nhà đây ăn đã ngon này. Thịt bò đúng không? Kim chi ngon Thịt lắm. bò thì mình không có cắt to, mình cắt nhỏ ra để ăn cho dễ. Này. Cho nó mềm dễ ăn. Này, con ăn cái này. Ăn viên mọc này thì mình có thể thay bằng xúc xích ha. Xúc xích hoặc là cá viên, bò viên. Bò viên. Nhưng mà mình nghĩ là các bạn có thể là ăn xúc xích với bò viên nhiều rồi. Các bạn thử làm cái này ăn thử coi. Nó ngọt, có cái chất ngọt của nó đó. Cái ngọt riêng của nó, thử nha. Dai Ngon. Dai như chảo ra ha. Thấy không? Đẹp à, thơm á. Thơm. Đủ vị nha các bạn. Một cái tô này cho một người ăn. Này một gói đúng không? Một gói. Cho một người ăn này là no cần bụng luôn á. Cái này là buổi tối ha. Lạnh ăn cái này, nhất là mùa mưa ha. Khá hợp lý. Nhớ ăn nóng này, ăn với kim chi nóng nó cũng ngon. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký để ủng hộ hai mẹ con mình, để hai mẹ con mình có động lực để làm tiếp nhiều món ngon hơn, hấp dẫn hơn để gửi đến các bạn trong những video sắp tới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin chào các bạn nha.